lần này mà không cần phải dùng lần bán bỏ lần gì đi lại bán này đâu bao nhiêu mà đó cái này dưới này không có bao nhiêu đất không đâu.
phụ nữ đâu mà 100 triệu là đất đỏ ở dưới mà đất New Zealand mà 100 triệu rồi đó. Thi thôi, trừ thi hết. Thôi thôi, vô tiền nữa thôi, cũng ra đây à trừ. Người đó hồi nãy cái rồi thôi rồi. Không vô tiền dễ đi vô.
vụ mì chữ số 5